the thoughts in my head is less. So it kind of gave me an idea that helps. Yeah. You concentrate on the. Actually, when they were doing it, they were chanting very loudly, but they're concentrating on the sound and controlling the breath as well. The breath is very long, so that helps the concentration. Lúc một cái vị niệm Phật mà nó dài như vậy, hơi dài như vậy đó, giúp cái vị chú tâm. And you were doing very well. Cái vị niệm Phật rất là hay. I was impressed. That showed that you work very hard. Bởi vì tu hành tinh tấn mới được như vậy. Thầy biết rất là tinh tấn. I'm very pleased. Thầy rất là sung sướng. Does anyone have any questions tonight? Anything they'd like to bring up? Anything they wonder about or whatever they want to discuss? Có ai muốn đem ra chuyện gì bàn không? Có thắc mắc gì không? No? Okay. No wonder I'm tired. Everyone is so responsive. Nhiều thì mệt dễ sợ. Ai cũng là hăng hái dễ sợ. Let the master do everything. Để ông thầy làm việc hết hả? Okay. So, what shall we discuss? Tối nay mình muốn nói chuyện gì? Oh, I have a question. Yes. So when I read about the description of different dhyana stage, Yes. from Master YongHua's publication, you said the second dhyana or third dhyana, like you can, I don't remember exactly which one, but like you can stop breathing, and then you can go without food and water for days, something like that. Is that correct? Yes, that's correct. Can somebody go to second or third dhyana and she doesn't know or he doesn't know that actually the stopping the breath happened? It was stopped, but somebody will just, we don't know, right? You don't have to know. Why do you have to know? Why do you have to know everything? Okay. Can't you just enjoy it? Just be? What happens? Coi là câu hỏi là cái Ngài Tiến Hóa Ngài dạy là cái nhị thiền á, là mình ngừng thở lại. Thì mình có thể không cần ăn, không cần uống cả ngày luôn. Để tôi nói chuyện nó đúng, Ngài Tiến Hóa nói đúng. Thầy cũng học được như vậy đó. Thì cô hỏi về sao mình có thể nhập nhị thiền hay tam thiền mà mình không biết gì đâu. Thì nói tại sao cô cần biết hoài vậy? Mình chỉ cần sống thôi, cần gì phải biết. Thinking is not necessary. Knowing is not necessary. Cái biết nó không cần thiết. Cái hiểu nó không cần thiết. The best way is to know when you're supposed to. Cái mà giản dị nhất á, khi nào mình cần biết, mình sẽ biết. Chứ biết để làm cái gì? Why do you insist on knowing everything? Tại sao mọi người cứ đòi biết hết tất cả vậy? Ngồi mà nghe rồi, tôi biết cái đó, cái nào đúng rồi, cái này sai đó, cái này tôi không đồng ý. So for example, Goyin, when she listened to my Dharma talk, says, "Wow, that's right. I disagree with this." Không cần thiết, mình nghe thôi. Okay, you just. If it happens, it happens. Okay, if you know about it, fine. If you don't know about it, you still experience it. So what the difference does it make? Okay. All right. Next question. Bác thầy, theo con nghĩ đó thì nếu mà mình niệm Phật mà có hiệu quả thì dù là tu lâu năm hay là tu một thời gian ngắn, thấy cái phiền não của mình nó giảm bớt là có hiệu quả. Chứ còn nếu mà mình tu lâu, nghiện lâu mà tham sân si nó vẫn nhiều thì coi như là uống thuốc nó chưa có thấm. It says that when you recite the Buddha's name,
It doesn't matter how long you recite or how long you have been reciting. If the proof of its effectiveness of that particular practice is that you are less afflicted. Because even if you've been reciting for a long time and you're still full of greed and anger and stupid thoughts, then it's a sure proof that your practice doesn't work. You're going the wrong way. Okay? It turns out, thì thật ra như vậy cái đó đúng, that's correct. It turns out that the reciting Buddha's name or meditation, thì ra cái niệm Phật hoặc là cái thiền hoặc cái niệm chú, okay, they go through the same phases. Tất cả pháp môn đó đều qua những cái giai đoạn nó tương tự với nhau. Okay, I'll give you an example cho cái ví dụ cho quý vị nghe. Ngày hôm nay ví dụ cái lý do mà quý vị mà niệm mà mạnh mà khỏe như vậy tại quý vị nhập định rồi. The reason that many people who recited very loudly, very strongly, okay, it's because you enter samadhi. And when you enter samadhi, your chi is so full in your stomach. Khi mà quý vị nhập định đó, thì cái khí nó nạp ở nơi cái đan điền quý vị đó. Okay? Therefore your breath, that's why you can chant a lot longer. Thành lúc đó tự động quý vị có thể niệm Phật nó dài như thường lệ. Am I correct? Have you noticed that? Không ai biết chuyện này. No one knows it. See, you've been doing without even knowing about it. Quý vị thấy rõ ràng không? Làm được không cần biết không nữa. Biết là làm cái gì? Biết mà làm được, nhưng không biết cũng làm được. See? Even without knowing about it, you're still able to do it. It's about doing, it's not about knowing. Okay? Làm được thôi. Là cái chứng minh đủ rồi. Okay, so what happened is that your chi is full in your belly. Cái khí nó tụ vào cái đan điền quý vị nó nhiều quá. Thành lúc quý vị xài hơi đó, cái hơi nó dài ra, tự động nó dài ra. Okay, the longer breath is a sign that it worked, that you enter samadhi. Okay. And the other sign is also is that your voice is more like a bell. Lúc đó cái chuyện khác quý vị để ý thấy cái giọng nó giống như cái chuông vậy luôn. Right? Hiểu đấy không? You sound like a bell. The big bell. Okay? Nó vang như vậy. So those are the physical things that happen to you. What you also don't realize is that your stamina increases manifold. Cái khác quý vị không biết là cái sức quý vị nó tăng gấp mấy lần nữa. Nó dài sức hơn nhiều. What you also don't realize is that you are healthier because your chi flows stronger, therefore you took care of a lot of illness. Rồi chuyện khác thì quý vị không biết á, là khi mà quý vị vào được định như vậy, niệm Phật mà nhập được định như vậy, là khi người nó khỏe ra, cái bệnh nó bớt mình. Okay? Questions? And then there's the physical aspects. Okay? And along with that, naturally, your psyche also changes. Và cùng lúc đó, cái tâm tính của mình nó đổi đi. Okay, you become less afflicted. Quý vị sẽ bớt phiền não. Alright? Okay, that's the advantage of cultivation. Đó là cái hiệu quả của cái tu hành. But let me warn you though, thầy phải nói cảnh cáo cho quý vị biết. The reason we spend a lot of time talking Dharma to you, chúng tôi bỏ rất nhiều thời giờ theo cái truyền thống của ông sư thầy đó, bỏ thời giờ ra nói pháp cho quý vị nghe. We spend a lot of time speaking Dharma to you, explaining things to you and answering your questions.
in order for you not to abuse that newly found strength. Để giúp quý vị hiểu cái chân lý để không có phí cái sức của mình. Okay? Because if you abuse your strength, your new skills, your new stamina, you fall even quicker. Tại vì nếu quý vị không cẩn thận và xài phung phí cái sức của mình, nó sẽ bị đọa còn lẹ hơn nữa. Nó khổ như vậy đó. Thành quý vị cứ tưởng nhiều người tới học thiền, thầy tưởng là học xong là cái phương pháp là ngồi thở, phương pháp là quán này nọ, phương pháp là tham theo đầu này nọ hết đó, niệm chú này nọ, là tưởng là biết hết rồi. Không có đâu. Cái đó là mới cái tướng thôi. Mình phải tu cái tâm nữa. So a lot of people come here and they listen to me and they said, I want to learn meditation from you. I want to learn how to recite Buddhist name from you. I taught them. I have nothing to hide. If you qualify, we will teach you free. Don't ask for anything. Okay. And then they say, okay, then I know everything that needs to be known about meditation, because it's very similar to a lot of other prior teachings I heard. And then they walk away very happy. What they don't realize is that the main part about the practice, meditation practice or Buddhist practice, is that when you do it right, you have a lot of physical benefits. Your stamina increases. Okay? Tremendously. You're so much stronger. You're so much sharper. You're so much faster. Okay? Your mind is about manyfold faster. Your mind is much freer. Okay? Okay? And if you're not careful, you will abuse that. And then you get in trouble quicker. That's all. You die quicker, as I said. Okay? Anh quý vị biết không? Khi mà lúc mà quý vị vào, khi mà sau khi quý vị nhập định rồi, thì quý vị cái óc quý vị nó lè dễ sợ, nó sáng, nó mạnh dễ sợ. Mà quý vị không biết xài nó là quý vị phiền lắm mà. Phiền. Okay. Thành cái học pháp là cái học tu là cái pháp là quan trọng, rất là quan trọng. Ngài thì cũng nói, lúc mà ngài dạy cái thiền đó, okay. Này, là ngài dạy cái đó, ngài dạy ngài không dạy cách ngồi, ngài không dạy nói qua loa mấy cái phương pháp liền thôi, mà ngài nói toàn cái chuyện là đạo đức không. So I have my master when he taught meditation. He only glossed over, how to cross legs, and that bothered the heck out of me, because I wanted to know the exact way of doing it. And he only talked about a lot of the right and wrong things, and no abuse, no fighting, humility, kindness, compassion, all those things. Okay. And later on, after I understood, I said, wow, that's meditation. Okay. Sau này thầy tu thầy mới hiểu. Thầy quý vị niệm Phật á, mình niệm Phật đúng. Okay. Tu mà đúng cái pháp môn tịnh độ, con người phải hiền hơn, con người phải tốt hơn, con người phải khiêm tốn hơn, không có tự cao đâu. Tự cao là quý vị tu trật đường rồi. So that's what I found out later. Whether you practice meditation or practice these tantric dharmas, or practice the reciting of Buddha's name, if you do it right, you become a kinder person. You become a more caring person. You become a more compassionate person. More humble. Okay? That's regarding our point about afflictions. Because all these things are supposed to help you ascend, become better, not become worse. Cái này tu để mình tiến bộ chứ không phải để mình thụt lùi. Mình tu phải bớt tham, chứ không phải càng tu càng tham là chết. So the more you progress and you make progress, and the greedier you become, then my goodness, you're doing it wrong. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không?
Why is everyone so shy today? Mỗi ngày sao quý vị có vẻ e dè dữ vậy? Có thắc mắc gì cứ hỏi. Yes? Dạ thưa bạch thầy, thầy mới vừa nói là mình tu niệm Phật thì mình cũng phải chuyển cái tâm nữa. Như vậy thì chỉ một niệm Phật thôi hay là mình phải kèm thêm một cái pháp nào nữa để mà chuyển cái tâm nó nhanh hơn? The question is, when you practice reciting Buddha's name, I explained that you practice that reciting Buddha's name, it will change you, will change your mind, improve your mind. So should you only concentrate on reciting Buddha's name, or should you do other things to help improve yourself, your mind? The reason that the Buddhas and the patriarchs and the Bodhisattvas speak Dharma, spend a lot of time speaking Dharma to you, is because it helps you improve. Lý do Đức Phật, Bồ Tát, các tổ bỏ thì giờ ra nói pháp cho quý vị nghe, giảng pháp cho quý vị nghe để giúp cho quý vị. You know, you remember throughout the Buddhist scriptures, quý vị thấy trong tất cả những kinh điển Phật giáo, quý vị thấy không? Đức Phật á, sau khi ngài thành đạo, after the Buddha became enlightened, after he became a Buddha, ngài thành đạo rồi á, okay, thì ngài làm cái gì? He found his five attendants who took care of him when he was practicing. Thì ngài mới tìm năm cái vị tùy tùng của mình đó, lúc mà nó tu ở Tuyết Sơn, 5 người đi theo tu. Okay. He contemplated, saw them cultivating for all these years. Nào ngài quán là thấy là những cái người này tu lâu rồi, tu rất là giỏi, rất là cực khổ. Okay. And he saw what is most people don't understand the precision of the Buddhist stories. Quý vị, nhiều người đọc, quý vị đọc những cái chuyện, quý vị không để ý cái sự chính xác của những cái lời dạy, những câu chuyện này. Okay. He saw that conditions were ripe. Ngài thấy rằng cái duyên nó chín rồi. Okay. Thành ngài tới, ngài gặp 5 người đó, ngài giảng các 5 người đó nghe. So he went over to these 5 attendants, and he spoke Dharma to them. He spoke about what he knew, what he recently understood. Ngài hiểu được cái hiểu biết mới của ngài, chiếu hiểu mới của ngài. Nói một cái là người kia nghe, một cái là họ giác ngộ ngay lập tức. When they heard the wisdom, they became instantaneously enlightened. Everyone reads about that, but no one understands why. Nhiều người ta nghe gì, người đọc chuyện này, người đọc qua, đọc lại, đọc lui, đọc tới, biết bao nhiêu lần rồi, không hiểu tại sao. Right? Can you tell me why? Có ai nói gì gần vậy thầy biết tại sao nó xảy ra như vậy? Sư cô, tại sao nó xảy ra như vậy? Tại sao mà Đức Phật nói một cái thì 5 ngài đệ tử đó giác ngộ ngay lập tức thành A-la-hán. Okay? Why is that when he spoke Dharma to these 5 people, they became enlightened right away? Okay? Whereas I repeat the same thing to you, and you are still like a stone or wood. You still are not enlightened yet. Thầy cứ hỏi cái hoài mà không ai hiểu chuyện đó. Hỏi tại sao mà
Đức Phật giảng một cái 50 cái giác ngộ ngay lập tức, mà thầy giảng cùng là một cái bài pháp đó mà không ai giác ngộ. Tại sao có dừng lại vậy? Yes. I don't remember the exactly mechanism of it, but in that lecture you said if I clean around the temple and help around, it helps to increase the chance of improving myself much quicker. Is it the same principle? Not quite, but that works as well, but not regarding the story. This is different. Cô nói là nếu như mà thầy giảng, nếu như cô tới mình chùa mà làm việc giúp này lúc nhỏ, làm công quả đó, thì cái cơ hội mà giác ngộ đó, cái cơ hội tiến bộ rất là nhiều. Thì nó rất là đúng, nhưng nó không liên quan tới chuyện này. Tại sao vậy? Why is that? Why is that? Why is that? So many of my students come to my chant class. Có nhiều người học trò thầy tới thứ bảy chịu khó tới ngồi nghe giảng và nghe học thiền, luyện thiền, tiếng thiền đồng hồ, xong ngồi nghe. Okay. And then I have another disciple who avoids it, the chant class like the plague. Một người học trò khác, đệ tử của thầy ấy, thì tránh cái lớp thiền như là sợ phong hủi vậy đó, hủi phong hủi vậy đó, né. Okay. And a lot of these people come on Saturday morning, they don't get it. But when I spoke Dharma to this particular disciple of mine, one-on-one, he got it. He made progress. Okay? Why is that? Tại sao vậy? Mấy người tới tu ngồi thiền sáng thứ bảy thì nghe nói pháp nhiều lắm mà không ấy gì hết, không có tiến bộ, nhiều người cũng trơ trơ vậy. Mà đệ tử của thầy ngồi nói chuyện với ông ấy. Okay. Mà ông Thăng không có thiền gì hết, ông Thăng buồn á, chỉ ngồi nói chuyện thôi. Là tại sao vậy? Why is it? Nhớ là trong Phật Hoa nói mình ở đây mình nghe pháp về đại chúng, nghe thầy giảng về rất là hữu ích, chứ đâu phải là vô ích đâu. Ở đây tại vì hồi nói là Phật nói là ví dụ như trời mưa, cây lớn thì được hưởng nhiều nước, còn nhỏ thì nhẹ từ từ giống như tình mình bây giờ ở đây mình nghe pháp thầy giảng vậy, từ từ nó sẽ in sâu, nó phải vô đó. Đúng. Sao vậy thầy? Đúng. Cái đó đúng. Đúng. She says that according to the Buddhist sutra called the Lotus Sutra, the Buddha explains that the Dharma is like a rain. When it rains on earth, then the trees with the bigger roots will get more water out of it, while the grass will get less water. So it depends on your makeup. You get a lot more, a lot less, depending on what you're able to absorb. That's correct. So if you keep on listening to the Dharma, eventually you absorb. You absorb it at the rate you're supposed to absorb, and it's never a waste of time. It's always beneficial. Okay. But it is even more more factual than that. Thì cái này nó còn có cái sự thực tiễn hơn nữa. Okay. Có ai biết không? Yes. Thầy có cho con nghĩ là cái người đó những cái trở ngại của họ nó bớt rồi. Thứ hai đó là phước họ họ tích tụ nhiều đời nhiều kiếp đủ rồi, thì cái đó là cái giây phút cuối cùng để nó bật lên, để nó nhận được hiểu được cái giáo lý. Còn người khác nghe cũng không hiểu là tại vì họ chưa có đủ cái phước dự trữ của họ mà để họ nhận được. Khác nhau chỗ nào? What's the difference?
Yes. Khác nhau chỗ này. Khác chỗ này nè. Cái thấm là một chuyện thôi, để cái này nó còn lẻ, cái này gọi là đốn, cái pháp đốn ngộ, chứ không phải là pháp tiền ngộ. Cái thấm là cái tiền. When she talked about the gradually seeping and absorbing the moisture from the rain moisture, that's gradual. I'm talking about sudden. Why is it you hear and boom, you become enlightened? Tại sao mà quý vị nghe bỗng nhiên giác ngộ ngay lập tức? Tại sao như vậy? Yes. They had enough blessings by helping him. That's correct. But what else? Nó là có đủ phước để mà nghe. Đúng rồi. Yes, correct. Yes. Anyone? Yes. They heard it before. Very good. Exact. That's one reason. Very good. Đã từng nghe rồi. Okay? Thành ra lần này nó khác. Now this time different. Why is it different this time? You're getting close. Yes. He was right. It's right. Condition is right. Very good. You're cheating. You use my words. Nhân duyên là 9. Đúng. Để cô nàng gian cô dùng những cấp chữ của thầy. Why is it different now? You heard it before. Now it's different. Why is that? You heard it before. Now you become enlightened. Why is that? Đã nghe rồi mà lần này lần trước không giác ngộ, lần này giác ngộ, tại sao như vậy? Yes? Excellent. You didn't hear, you missed it, too bad. Mình nghe chưa? Tin cho nói ông thầy. Đệ tử thầy á, lúc mà thầy ngồi, hai người nói chuyện với nhau, nói là ông tin ngay lập tức. Còn ngồi giảng như vậy là người ta nghe coi thử ông thầy biết chừng nào, chứ không phải là không tin mình, chỉ nghe vậy thôi, không tin. Chứ người ta tin một cái là nó thăng ngay lập tức. So what happened is that when I speak in a chant class, these people to come and say, oh yeah, he sounds good, oh that makes sense to me, and so on and so on, but they are not quite sure. They believe it. They say, sounds good. It's logical and all those things. But I don't know. Okay? Let me think about it. I think about it. Cái vị nghe, khi người ta tới ta nghe như vậy, nghe thầy giảng pháp á, người ta nói nghe cô Nhụng giảng cũng vui, cũng nghe cũng vui, cũng hay, phải không cô Ngân? Cũng có lý. Nếu không biết nữa, để tôi suy nghĩ lại thử ra sao nữa. Phải không cô Ngân? Để tôi suy nghĩ lại, chưa chắc ông nói công nhận ông ngọt thiệt á, nhưng điều mình chưa chắc mình tin được. Còn cái người kia người ta nghe mà ta nói ông thầy nói đúng quá. Cái chuyện này sao khi cái tâm mà hoàn toàn có lòng tin. What happens when you totally believe what you hear? What happens? You don't think. You don't think? Excellent. Không suy nghĩ. Okay? What happens when you don't think? What happened is that it's like what is meant by the condition ripen. Quý vị cái chữ mà cái duyên nó chín nghĩa là sao biết không? Đức Phật thấy rằng nó còn cái dây cột lại thôi. Đức Phật tới nói con bỏ cái dây đó con bỏ đi con. Ông Thiên nói dạ cái bụp cái đó thăng. Hiểu chưa? Cái này là nó là cái giống như là cái gì đó, balloon. What's balloon Vietnamese? Cái bong bóng đó. Họ tu mấy ông 5 người kia tu họ chặt tùm lum la, dây chặt hết xong hết rồi, còn một cái dây cuối cùng mà chặt không được. Ok? Họ không biết cách chặt nữa. This is the analogy. This is beautiful. You guys don't realize it. These five attendants or ex-attendants of the Buddha, they've been working very hard on their own. So they worry about, is there like a state of balloon where they severed by themselves all these anchors, these ropes. They all severed right now, okay, except for one, and they cannot sever.
It's the last one that's the hardest one to say. Cái dây cuối cùng là cái cây mạnh nhất, mà chặt không được, họ chặt không nổi. Đức Phật thấy được cái dây đó, Ngài nói: con à, cái dây nó ở đây này, con tháo nó ra. So what happens? Buddha says, hey, this is the rope, this very rope here. You didn't see it. You didn't realize this rope is keeping you down right now. Let go. And he said, oh yeah. Essence. It's called sudden enlightenment. Cái đó gọi là đốn ngộ, hiểu chưa? Cái đại thừa mình dễ sợ như vậy. This is the difference between Mahayana and Hinayana. Okay? Mahayana, we do sudden enlightenment. Cái bên mà trình độ của đại thừa mình nó đốn ngộ luôn nữa. Chứ đừng tưởng như là mình phải tìm tu đâu, không có đâu. Ông thầy không thấy được cái vị là niệm Phật mà chưa đúng, ok? Chỉ từ từ để mà chặt. Khi mình nghe lời chặt một cái bùm rồi, nó đốn ngay lập tức, là giác ngộ ngay lập tức. Dễ sợ như vậy. Nhập vào cái nhất tâm bất loạn ngay lập tức. Tại nói không nghe thôi. So what happened is that this is the power of the Dharma. Bởi vì quý vị biết không, Phật nói Pháp vì vậy đó. Là Ngài thấy cái nhân duyên thứ 9 rồi, nói đúng cái Pháp một cái, người ta tin một cái, người ta xả một cái, là cái tâm nó trống, là không còn nghĩ tới cái chuyện đó. Cái tâm nó trống có nghĩa là không còn chấp vào cái tư tưởng đó nữa. What happened is that this is a secret of sudden enlightenment. It hasn't been explained to you yet because no one understands the process. Chưa ai giảng nghĩa cho quý vị hiểu cái đốn ngộ. Tại sao có đốn ngộ mà có tiền ngộ? Mà tại sao có đốn ngộ cái chuyện đó được? Tại bên đại thừa mới hiểu được chuyện đó thôi. It's only because in Mahayana we understand the process. I know all of you. Only learn from Hinayana. Quý vị nghe mấy ông thầy trước về quý vị toàn là nguyên thủy không à. Thành họ nói cái phải đi từng bước, không có đâu. Ngồi nghe Pháp, chặt một lúc luôn. Đốn ngộ ngay lập tức. You don't need to go gradual. If you listen to Dharma and the teacher is wise, he spots out all these anchors. He says, let go. And boom, you become enlightened. What happened is this, all these people work very hard around the teachers. Thành ra những cái người mà đời xưa các tổ sư đó nghe thầy nói phải người thường đâu. Okay? I'm talking about back then the patriarchs. These are supermen, if you ask me. Patriarchs are no ordinary people. And because they choose to take on the hardest tasks, the hardest assignments, they want it. That's why they call patriarchs. Người gọi tổ không phải là họ giỏi hơn mình đâu. Họ tổ là tại vì họ dám làm cái chuyện mình không dám làm. Okay. So they understand the process. Đã hiểu cái đó rồi. Thành biết sao? Mặc dù mình đã giác ngộ rồi, even though they are enlightened already, very high level enlightenment, trình độ giác ngộ rất là cao. Okay? I have proof. Thầy nói cái còn bằng cớ đâu họ phải nói tầm bậy tầm bạ đâu. In my lineage, trong cái dòng quyên ngưỡng Ngài Tiến Hóa đó, okay. The two founders. Dòng quyên ngưỡng nó có hai cái vị sáng tạo ra. Okay. Có hai cái vị thành lập ra cái dòng quyên ngưỡng này. The two founders, child masters. One is Venerable Wei Shan. Một người là ngài Quy Sơn. Okay. He is the teacher. Người đó là người sư phụ. Cô biết gì đó không? Cái dòng quy ngưỡng mà không biết hả? Trời đất ơi. I said, do you know your lineage? Không ai giảng chuyện này hết. Tại vì cái vị không biết tu, tôi không biết quý vị đang tu
this Wei Shan is incredible. Cái ngài Quy Sơn là ngài kinh hoàng, quý vị không thể tưởng tượng được. Okay? And he taught his disciple ngài Ngưỡng Sơn. And his disciple, his number one disciple, and no one knew about it, okay, was Giảng Shan. Okay, Ngưỡng Sơn. Okay. He's called Wei Shan, được gọi là Quy Sơn là tại vì ngài thành đạo ở cái và ngài dạy ở cái núi tên là núi Quy. Okay. Back then they called a mountain because that's where they teach. So the first the founder patriarch was called Wei Shan because he's taught at that mountain Wei. Okay. And later, and his disciple Yang Shan went there and studied under him. Thì ngài Ngưỡng Sơn tới đó để mà học với ngài Quy Sơn. Rồi xong nó ở với ngài 15 năm. Sau khi mà ngài Quy Sơn chết rồi á, qua đời rồi, mới bỏ đi. So after his master, his teacher, Wei Shan died. That's when Yang Shan then left. Okay, and went to another mountain and taught in a mountain. That mountain happened they call Yang Shan, Hải Giảng Mountain. Okay, thì ngài Ngưỡng Sơn sau đời khi ông thầy mình chết rồi, học hết ông thầy mình rồi, 15 năm sau ngài chết rồi, qua đời rồi mới bỏ ra đi qua chỗ khác để mà tu mà dạy. Okay. Tại cái dạy đó là một cái pháp tu luôn. It turns out, by the way, when you teach, it's a cultivation dharma as well. Okay. Qua cái núi kia mà tu tiếp, tu cái pháp môn đó. Okay. And so later he became so famous. Giỏi quá đấy, ngài Ngưỡng Sơn giỏi quá đấy. Thành ra người ta nổi tới học với ngài, thành ngài mới ngài mới tạo ra một cái tông gọi là tông Quy Ngưỡng vậy. Tại vì nhớ cái ơn thầy mình, nói cái gì mình biết là do ông thầy mình dạy. Thành ra người ta mới tôn trọng đó, nó là cái pháp của mình là pháp Quy Ngưỡng. Okay. So what happened is this venerable Yang mountain master, he became so popular. He had so many enlightened students. He became so famous that he founded the first meditation house in China. Ngài lập thành là cái tông thiền đầu tiên của bên Trung Hoa. Okay, and then later on in Chinese history of Chan, they also the four houses were formed after that. Rồi sau này có 4 cái tông khác được lập sau này. Okay, why is that? Tại sao 4 tông lập sau này? Did you know that? I'm not sure because I only look at a few houses. Cái này thầy nói hay sao chắc là nói tầm bậy thôi, tôi đừng có nói đi. Chắc đừng có nói tầm bậy mất công, mang cái sau này gọi là ngược mất công. And what happened is that these monks, these Yang master and Wei master are incredibly advanced. Họ trình độ cao dễ sợ. Tại sao vậy? Một ngày kia đó, okay, ngài Quy Sơn mới hỏi ngài Ngưỡng Sơn, học trò mình nói, con nghĩ đó, mấy sư phụ của mình đó, mấy đệ tử của ngài Mã Tổ đó, okay, Mã Tổ là sư tổ của Quy Sơn, đệ tử của Mã Tổ đó, okay, có ai là giỏi, nói cho ta coi. So one day the sư phụ, the Wei master, the Wei mountain master asked his disciple, the Yang mountain student, says, you know, we all came from Ma Zu, the patriarch Ma, who taught his teacher. So he's like a grand teacher. He says, of all the disciples of patriarch Ma, tell me which one are the good ones. Okay. Cháu chắc mà dám hỏi đệ tử ba cái sư thúc sư bác mình ai là giỏi. You see, he dares ask his student, see if he can see and recognize which
of the peers of his teachers. Which one are the good ones? Dễ sợ không? And then young master answered. Ngài Ngưỡng Sơn mới trả lời. He says, of all the teachers, of all the patriarch Ma pupils, con nhìn thấy tất cả những cái đệ tử của ngài, của Mã Tổ. I saw two. Con thấy được hai người. I saw two. One is Great Master Bãi Trang, một người là ngài Bách Trưởng Thiền Sư. And the other is Hoảng Po, tiếng Việt gì quên rồi. Chan Master, ngài kia là ngài Hoàng, thì quên, Hoàng Bá, quên, okay. Hoàng gì? Hoàng Nhật, không phải Nhật, Huệ ra, không phải. Hoàng Nhật, quên, sao quên phức. Too much reciting Buddha's name là very often nó quên. Two very famous masters, hai cái vị thiền sư nổi tiếng nữa sao? Bách Trường với Hoàng gì đó, quên rồi. Okay, bữa nào thì nhớ thì. Anyway, I said, Bãi Trang has profound wisdom. Nói là ngài Bách Trường trí huệ rất là tuyệt vời. Còn ngài Hoàng gì đó là rất giỏi về cái phương tiện. Dễ sợ. Cháu chắc mà dám nhìn sư tổ giỏi Ấn Độ như vậy. I tell you that, you know, at two generations down of Chan Master, he dares, says, you know, my grandmasters, two of them are good, and the rest of them are good teachers. That's all. Còn những đệ tử còn lại của Mã Tổ là gì? Là thiền sư rất là giỏi, thầy rất là giỏi. Tuy còn ngài Hoàng Nhẫn là đệ tử ai? Hoàng Nhẫn hả? Yeah. Ok. Hoàng Po, Hoàng Nhẫn. Yeah. Thì quên rồi, ví dụ như xong đọc cái chuyện thầy cười quá, hay quá. Hai đứa cháu chắc là hai cháu chắc với nhau nói chuyện với nhau, hỏi giáo mình coi thử ông tổ mình nó sao. Cái thiên tông nó vậy đó, không có chuyện mà vai vế đâu. So that's what the nature of meditation. You see it, or you don't, doesn't matter where you are. Okay. Anh chào như ngài Tiêu Hóa là trình độ ngài cao hơn là sư phụ của ngài. So for example, my late master, Master YongHua, his level is, his accomplishment much higher than his teacher, Venerable Xu Yun. Thành học trò mà giỏi hơn thầy. Tại sao vậy? Phải không phải thầy dạy tự tu đấy. Why is Master YongHua higher than Venerable Xu Yun? Because his real teachers is not Xu Yun, it's other people, the Bodhisattva, Phật Bồ Tát tới dạy, chứ không phải là ngài Hư Vân dạy. If you're good, the Buddhas and Bodhisattvas will come and teach you. They're not going to wait for your teacher. Okay? Questions? So that's my point. My point is that so what happened is that these two founders, thành thầy nó nói chuyện tiếp, kể câu chuyện cho nó xong, là ngài Quy Sơn với ngài Ngưỡng Sơn là đệ tử thầy với học trò, sau nó mới tạo cái dòng Quy Ngưỡng đó. Okay. Thì so what happened is that the master Yang Mountain, he was so advanced already. You see that? And still wouldn't leave his master. Quý vị thấy không? Ngài Ngưỡng Sơn đó dám nhìn thấy đệ tử của ông tổ mình luôn đó, mà thấy được cái trình độ người ta, mà đã tới trình độ như vậy vẫn chưa bỏ ngài Quy Sơn đi nữa, dễ sợ không? He wouldn't leave his teacher. He would not. Why not? Tại sao vậy?
Because again, it's that last rope that you cannot see. That's the hardest. Tại sao vậy? Tại vì á, chính là nhớ hồi nãy thì nó cho cái ví dụ cho quý vị nghe đó. Cái dây cuối cùng nó cột cái vị làm cái vị thấy nó không được. Ông thầy mới thấy thôi. You're on your own, okay? And practice on your own. You won't be able to see it. It will take you lifetimes. Quý vị từ tu một mình đó sẽ tốn rất nhiều kiếp để mà thoát được, mà thấy được cái dây đó, để mà xả, nó chặt nó. Còn ông thầy thấy được. Okay? Thầy mới có phước lắm ở được ông thầy. That's why your teacher can see it, but you can't. And that's why it takes a lot of blessings to be able to stick around the master. Because you know what? The master does everything to encourage you to leave. Cái ông thầy á, chuyên muốn thử học trò, để học trò nó bỏ đi. Quý vị biết không, ở với ngài Quy Sơn là khó đến chừng nào. Mà ngài Ngưỡng Sơn ở đó đến khi mà ngài chết luôn, giỏi dễ sợ, không thể tưởng tượng được. It's those who stick around the master who are incredible students, incredible. Why is that? Because the great teachers never waste your time. Tại sao ông thầy mấy người đại sư đó, người ta không bao giờ phí thì giờ quý vị. Nếu người ta biết quý vị mà không thể dạy được quý vị nữa là đuổi quý vị đi ngay lập tức, nó thôi đi chỗ khác, đừng phí thì giờ ở đây. Why is that? Because if they realize these are the greatest teachers, they would never waste your time. They said, if they see where you are, they say, oops, I can't teach you anymore. You should go. You're wasting your time here. Thành cứ mấy cái đó trình độ là so I'm talking about, I'm telling you stories about the patriarch. Thì kể chuyện cái mấy cái bài tổ sư nữa. And that's slightly different from where we are. Nó khác chúng ta tí xíu. We go to the place and say, oh, I'm so hot. The teacher must teach me. Quý vị tới chùa nó là chặt tôi là giỏi dễ sợ, thầy phải dạy tôi chứ. Không? Right? You're so special. I'm so special. Teach me. Like me. Treat me like a princess. Okay? I'm so special. It sounds like me 2 years ago. Now it's about to clear something up. Okay? I don't know how we got here. Thầy biết chuyện hỏi cái gì thầy cũng quên, bây giờ quên phức rồi. Cái chuyện chơi. Does it answer anyone's question? Thầy có trả lời xong chưa hay là còn thắc mắc nữa? Dạ, và thầy tiếp theo cái tư tưởng thầy giảng nãy giờ đó, thì xin thầy dạy cho chúng con biết một cái người giác ngộ, người ngộ đạo mà có dừng được cái ác nghiệp hay không. Trong khi đó thì Phật tử chúng con không dám nói ai, nhưng nói bản thân con nghe pháp nhiều nhưng mà vẫn là có thể phạm vào nhân quả được. Thầy, cái người giác ngộ có phạm không vào hả? So the question she has is that suppose you become enlightened and you know we ordinary people would cause problems, but can the enlightened people cause problems? Of course they can. Có chứ sao không được? Tức là có dừng được ác nghiệp hay không? Nhiều lúc dừng không được. At times they can't. Tại nợ người ta phải trả. Sometimes they can't because they owe, so they have to hurt themselves. Nợ người ta là phải trả lại. Okay. Nhưng là cái khác biệt giữa người giác ngộ và người phàm phu như vậy nữa.
But there's a big difference between confused people and the enlightened beings. The enlightened beings, when they make a mistake, they can get out. Cái người giác ngộ khi ta làm lỗi, ta thoát được. Quý vị làm lỗi, quý vị thoát cũng được. Okay? Ta giải được cái đó. Ta chọn làm những chuyện ta làm, tại vì ta có cái lý của họ làm. Okay? Chẳng như quý vị biết, mấy ông thiền sư, cư chuyên thiền sư là uống rượu, ăn thịt rồi thịt bơ, hả? Đó là làm lỗi. Họ làm chuyện ác chứ. Điều cái đó là cái đường người ta tu, ta làm những chuyện như vậy. Quý vị phàm phu thì nó thấy tại sao ta làm như vậy này. Ta làm người ta có cái dụng ý của người ta. Sao quý vị biết được? So I give an example of there are a lot of in the Chinese history of meditation and Buddhism. There are a lot of bad monks. They drink and they eat meat. Okay, they do naughty things, and it turns out that if you use the ordinary people, you see those things, that's a bad monk, and the other monk also say that. But it turns out that these monks are enlightened people, and they choose to do certain things that because they have their own reasons. Okay, that ordinary people cannot possibly comprehend. Cái người phàm phu không thể nào hiểu được cái dụng ý của thánh nhân. Okay. Thành ra khi mà con hỏi về cái chuyện ác nghiệp hay không ác nghiệp đó, cái ác nghiệp của cái người phàm phu nó khác cái ác nghiệp của cái người thánh nhân ở chỗ nào? So I asked, so the question is a very good one. He says, what is the difference between the evil karma from an ordinary person and the evil karma from a enlightened person? What's the difference? Khác nhau chỗ nào? Con nghĩ rằng cái bậc giác ngộ nó không có bị cái si nó điều khiển, trong khi phàm phu bị cái si vô minh nó điều khiển. I shouldn't have asked the question because then I have to explain. I don't care to explain these things. It becomes too dangerous to tell you too much. Nhưng khi nói nhiều quá, bắt đầu thầy nói bắt đầu ngại. Quý vị đi nói bắt đầu quý vị đi khoe người ta nói sao tôi biết hết tất cả về giác ngộ. Nên nhiều khi nói nhiều quá không có lợi. Chị đại khái nói đó, là cái người phàm phu đó, nói sơ cái gì để hiểu như vậy. Người phàm phu cái tâm còn phân biệt giữa ác với thiện. Cái người mà giác ngộ, người ta không còn phân biệt ác với thiện, ta chỉ nhìn cái giúp người ta. Chẳng như Đức Phật khi mà thấy cần giúp người kia là giết người ta, là cái ác nghiệp. Ngài đâu thấy đó là giết đâu, Ngài thấy đó là giúp người kia. Yes, sir. Yeah. So what the difference between ordinary people and enlightened people is that you, okay, still see it as evil and good. Okay, you see a contrast between good and bad. Okay? The enlightened people don't look at it as good and bad; they look at it as helping others. Okay, for example, the Buddha, in one lifetime, he was actually a lay person. He was a Buddha, he was a bodhisattva already, a lay person. And he saw a man who was about to murder a lot of people. So he came and killed that man. He said, I'm killing you. Why? Because I see you going to jail, to the hells. I'm going to the hells for you. Ngài thấy cái người kia sắp giết còn mấy trăm người. Ngài mới thấy Ngài giết cắt cổ này. Giết ông nó chết quá. Tại sao vậy? Nói tại vì ông á, Ngài cái lý do nó là tại người này sắp bị đọa xuống địa ngục rồi. Mà đọa lâu dễ sợ, khổ dễ sợ lắm. Tôi phải cứu ông, cứu một cách nào? Tôi cứu để tôi đọa, thế ông tôi đọa xuống địa ngục. Cái chuyện cái người giác ngộ, ta có những cái chuyện làm người ta mà cái người phàm phu không thể nào hiểu được. Okay. Nhiều khi nó như vậy đó, thì nó không phải như vậy. So what happens is that the enlightened people,
if you cannot use your ordinary discriminating mind to look and judge them, because you are still attached to marks, you're still attached to appearances, you're still discriminating. That's why you don't understand the big picture. You can't see the big picture. Why it's happening. Okay? Questions? Okay, then we can go back to reciting Buddha's name. Nếu không ai hỏi thôi mình niệm Phật tiếp until 9 o'clock. So that's it, what is meant by the conditions ripen. Thì cái duyên nó chín có nghĩa là nói một cách trắng trợn. Yeah. What is meant by the conditions ripen? You look at the history of all these things. It means that they're working very hard. Cái duyên cái chính có nghĩa là họ đang tu hành rất là gắt gao. That's what conditions ripen. Bởi vì vậy, Đức Phật mỗi lần họ xuất thế, họ cứ đợi hoài. So that's what happens to the Buddhas before they appear. Between Buddhas appearing in the world, that really a lot of time has to elapse, because they need these people that the seeds were planted in the past to be gathered in one place so that they can teach and save them. Thành ra Đức Phật mà xuất thế là các ngài phải đợi, như ngài Di Lặc Bồ Tát cũng đợi. For example, Maitreya Buddha is waiting upstairs right now because he's waiting for all these people that he needs to save to gather in one place, and then he shows up. Phải đợi họ tới cái chỗ đó mới tới dậy được. Okay? Questions? Yes. Bây giờ Phật thầy, đạo Phật thì giống sao mà có cái nguyên thủy nó không có cái trình độ như thế. Question is how come the Theravadins in Buddhism, the Hinayana, do not have the Pure Lands? Tại vì họ chưa đủ cái phước để mà nghe cái pháp. The simple answer is they don't have enough blessings to listen to that Dharma. Nói không tin. What happened is if the Buddha explained that Dharma to those people, they would have slandered the Dharma. Họ sẽ phỉ báng Phật. That's what happened when he tried to explain the Lotus Sutra. Như ngài Thích Ca Mâu Ni mà sắp mới bắt đầu giảng kinh Pháp Hoa đó, thì 5.000 vị A-la-hán bỏ ra, tại không đủ phước để mà nghe. Now what happened is when he started preaching the Lotus Sutra, 5,000 Arhats, which are enlightened people in the Theravada tradition, they walked out of him. They said, we don't believe this. Không đủ phước. Okay? Không đủ phước nói vô ích thôi. If they don't have enough blessings, there is no point in talking to them. So that's why thành ra Đức Phật nhìn cái căn cơ, những cái người đó nói cái người này chỉ học được cái pháp nguyên thủy thôi, không thể nào học hơn được. So what happened is the Buddha look at these people and he says the best they can do is Hinayana. That's it. You explain more than that, they're in trouble. Lại nhiều quá người ta bắt đầu lộn xộn, chịu không nổi. Okay? Đức Phật dạy để giúp cái vị chứ không phải để mà làm cái vị thuộc lùi. So then the Buddha is very wise.
he looks at you and he has a spiritual penetration. He sees what exactly he needs to teach you. Đức Phật có thần thông, có cái trí huệ, nhất thiết trí huệ. Ngài nhìn mỗi người, Ngài biết là cần nói gì để quý vị được tiến bộ, và không nói quá được, không nói hơn được. Nói hơn quý vị sẽ bị hại. So if he speaks too much, you get in trouble. Okay. So part of the reason is that these 5,000 arhats have to leave. Thành bởi vậy sự thật đó là cái 5.000 cái vị A-la-hán nó phải bỏ đi, chứ không được nghe, không được phép nghe. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Nothing you curious about, không ai có thắc mắc gì hết hả? Well, you should be enlightened by now, chắc quý vị đã giác ngộ rồi. Ngã lời đuối giờ, mình không cần tu nữa, tu xong rồi. Sao? Thì là Phật là Ngài Hòa Thượng Tuyên Hóa, Ngài tu đó thì nói là những người mà Ngài không có cho xuống địa ngục thì người đó không có xuống địa ngục. Con Ngài tu làm sao mà giống bây giờ mình tu như vậy đó, rồi mình cũng đi xuống địa ngục này, chứ mình đâu phải là ấy, mà Ngài không có cho người đó xuống địa ngục là người đó không được đi. Cái người đó là có cái phước báo gì? She asked my late teacher, YongHua. He says that he will not allow someone to fall to the hells, and that person will not fall to the hells. So she asks, how is it? How does it happen? Con tới hỏi thầy, Ngài Tiến Hóa sao hỏi thầy, sao thầy trả lời nói chuyện Ngài Tiến Hóa làm sao thầy hiểu nói. My answer is that my teacher is much higher than I am. I don't understand what he's doing. Sao mà thầy giảng? I can't possibly understand his rationale. I tell you the truth. A lot of things he does, to me, I understand, but to others, I don't understand. Lúc mà Ngài Tiến Hóa mà dạy thầy hiểu cái dụng ý của Ngài, tu xong sẽ hiểu. Nhưng điều Ngài làm với người kia sao thầy biết được? I don't understand a lot of things. Okay. Cái chuyện mà Ngài mà không cho tôi xuống địa ngục là tại sao cái chuyện tại Ngài làm như vậy sao thầy hiểu được? Đều mỗi cái cách mà làm như vậy. One way that it's feasible, okay, is because the King Yama, the judge who decides where you're going to go next, knows Master Shinhua. Tại vì một cái cách đó, mà thầy hiểu là tại vì Ngài Diêm Vương á, là một Bồ Tát mà Ngài quen Ngài Tiến Hóa, biết Ngài Tiến Hóa. Tại một khi mà Ngài Tiến Hóa nói là tôi muốn người này xuống địa ngục thì Ngài Diêm Vương sẽ không gửi đi địa ngục đâu. So what happened is Master Shinhua says, this person, I do not want this person to go to the hells. Then King Yama would not send him to the hells. Okay? That's what happens. It's just like không khác gì. It's just like the king saying to the judge, you know, you don't put that person in jail. Giống như ông vua ông gọi cái ông quan tòa nói là yêu cầu ông đừng có nhốt ông này ở tù, chính thôi. Thì người kia thoát tù thôi. Đó là một cách. Okay. Đây cái thế giới của mấy người đại Bồ Tát thành ra nó có những cái chuyện quý vị không thể tưởng tượng được. And this is the realm of the great Buddhist
bodhisattvas where a lot of things happen that you have no clue why they're happening. It seems like uh, too wild for you. And that's why we don't talk about those things. Những cái chuyện nó quá bất khả tư nghị, quý vị không thể nào tưởng tượng được. Okay? Có nhiều cách lắm. There's many ways. How my master goes about it, I'm sure he has so many ways that I have no clues what else he does. Có nhiều cách quá nên thầy không biết hết. Anything else? It's kind of wild for you, isn't it, sir, to talk about all these. No, I enjoy Cái ông này không vào mình nói chuyện đến trời dưới đất không à? Huh? It's too wild. I mean, I would walk out of here already. Thầy hỏi ông tôi mà ông là tôi đã bỏ ra nói gì đâu. You do have an open mind. Ông này óc rất là cởi mở. That's the nature of the Dharma, by the way. Listening to the Dharma, nghe pháp vậy đó quý vị. Chỉ nghe thôi, đừng có suy nghĩ. Nói ông thầy nói chuyện ông thầy. Quý vị chỉ ngồi nghe thôi. You listen to the Dharma, you just listen. Don't try to think. Okay? And that's part of the exercise. You sit there and you stop thinking. You just listen. Don't try to understand. Don't try to see if it makes sense to you or not. Thì nghe pháp, nhớ là chỉ nghe thôi, đừng có suy nghĩ, đừng có đòi hiểu, đừng có đòi khen là hay, đừng có ai là dở, chỉ nghe thôi. Cái đó thực sự là nghe pháp. That is the way you listen to Dharma. It bothered me, that instruction bothered me for years, and I finally understood it. Okay. Tại sao vậy? Why is it? Tại sao vậy? Toàn nói pháp để giúp quý vị chặt cái dây là nhập định đó. Because you speak Dharma, we speak Dharma in order for you to sever those ropes. You sever it by entering samadhi. Okay? Thành không cần suy nghĩ. Lúc mà cái tâm quý vị nó bớt nó đắn đo nó đúng là sai hay là dở. When you sit there and you become used to it and you get better at it and you begin to I don't care. If it's good, fine. If it's not good, it's fine too. Or it makes sense. No, it doesn't make sense. Okay. The transcendental Dharma is different from worldly Dharma. Cái pháp xuất thế nó khác pháp tại thế chỗ đó. Cái pháp tại thế đó, là nói để quý vị nghe, để quý vị hiểu. Okay? Để thêm tăng trưởng cái sự hiểu biết của quý vị. The worldly Dharma, the nature of worldly Dharma, now John says that's the right time. The nature of the worldly Dharma is that we speak Dharma for you, we teach you in order for you to increase your knowledge. Okay? Cái pháp tại thế đó, cái pháp thế gian đó là quý vị nghe để quý vị tăng trưởng cái sự hiểu biết của quý vị. Okay? Biết nhiều hơn. Okay? The nature of that knowledge is that it inflates your ego. Cái hiểu biết nó càng biết càng nhiều thì cái ngã nó càng to thêm. Nó to thêm, nó mạnh hơn. It becomes more powerful. That's the nature of knowledge. See? Remember? Knowledge is power. Remember that? Cái nghe người ta nói người Việt có câu á, cái sự hiểu biết, cái tri kiến á, là cái quyền lực. Đó đúng. Người ta không hiểu cái quyền lực là cái ngã nó mạnh hơn. What people who say have
who say that do not realize the power is that the ego becomes more powerful. Not physical power, not atomic power. That's nothing. Compared to ego power, it's child's play. Cái sức mạnh của nguyên tử nó đối với sức mạnh của cái ngã mình nó nhầm nhé. Okay, so worldly knowledge, it increases your power. Yes, it makes your ego so much bigger, so much harder to control. Nghe không con ơi, càng biết càng nhiều là mình càng biết mình đúng, biết càng giỏi hơn người ta. Cái bà kia biết là tôi biết hết rồi, tôi nghe này tôi nghe trước rồi, I know about this already. Là ngã mình á, ngày nó được nâng lên. Transcendental knowledge. Còn cái pháp xuất thế là gì? Cái trí huệ là cái gì? Whereas wisdom is what? Transcendental wisdom is what? So it's exact opposite. Cái trí huệ bát nhã là cái gì? Là hoàn toàn nó ngược lại. Thì mình không thèm biết luôn nữa. We don't care to know. We don't care. Why? It's called wisdom because you can let go. Cái trí huệ là có nghĩa mình có cái khả năng để mình xả, chứ không phải để mình có nhiều. Wisdom, nature of wisdom is the ability to detach, not to know more. Because knowing more, that knowledge binds you. Quý vị cần biết thì cái sự hiểu biết quý vị nó càng làm quý vị kẹt. Tôi biết đó, ông thầy đó giỏi đó, ông thầy kia dở đó, ông thầy này làm trật chỗ này đó, tôi chắc chắn là ông thầy này trật chỗ này đó. Tất cả ông thầy khác như vậy, ông thầy này chắc chắn là trật rõ ràng. Mình chắc chắn dễ sợ, mình kẹt vào cái chắc chắn đó. You see? You say that I know because science says so and so, right? Because all the scientists say so and so. Okay? It's got to be right. I got to be right. You see? That's the ego right there. Đó là ngã mình đó. Không ai hết đâu. Mình đúng quá mà you're so right. And that's why anyone tells you otherwise, you say, no, that's impossible. Mặc dù người ta, cái đó mình một trường hợp á, giống như là cái nhân loại này, họ sai lầm rồi, nói cả nhân loại không tin. What happens? The whole humanity is wrong, right? They used to believe that the earth is flat. Remember that? Quý vị còn nhớ không? Đời trước đó, người ta đi, các khoa học gia nói là cái quả đất này đó, là nó dẹp. Ai cũng tin như vậy hết, mà ai không tin nó treo cổ đó. And back then, if you dare contradict that, they will hang you, right? That's knowledge, that's worldly knowledge. Đó là cái tri kiến của thế gian đó. Thành cái trí huệ của sức thế là mình biết để mình xả, chứ không phải mình biết để mình ôm. So the difference between transcendental knowledge and worldly knowledge is that worldly knowledge, okay, you hang on to it. Transcendental knowledge, you know so that you can let go of that knowledge. Bỏ nó luôn. Nghe xong rồi bỏ nó luôn. Nghe lỗ tai này ra lỗ tai kia ngay lập tức, không cần biết luôn nữa. Dễ sợ không? Transcendental knowledge goes on here, goes on the other ear right away. There's no trace. Tại sao đi ra ngay lập tức? Why is that? If you stay here, you think about it. Ở đây á, bởi vì ngồi suy nghĩ, cái này hay. Wow, it's nice Dharma lecture today. Time well spent.
này tới ông thầy giảng hay dễ sợ. Đi lần này có lý đó. Đáng tiền, đáng thời giờ. Okay, now we're in top Dharma. Quiet is here. Now we by the way, we haven't met Khoa. Quý vị không biết ông này là học sinh đại học trường USC, degree in mechanical engineering. Học gì con? Electrical or mechanical. Okay, he's going for a master's degree in electrical engineering. Ông này đang học cao học về ngành điện tử, giỏi, biết nhiều lắm, cái gì cũng biết hết đó. He knows everything. Okay, but you see, even though it goes in this ear and goes out the other, một điều mình nghe cái vô tai này nó ra tai kia, when you hear that, it only means that you don't think about it. Có nghĩa là không phải quý vị, chỉ có nghĩa là nó vô vào tai này nó ra tai kia, có nghĩa là quý vị không có suy nghĩ về cái chuyện đó, chứ không phải đâu. Quý vị không biết, doesn't mean you don't know. You know, but you don't think about it. That's a big difference. Mình biết, mình không có suy nghĩ. Okay? Cái này là mấy người mà học sinh mà họ chưa hiểu. This is the students don't understand it yet. Because the students, as a student, you want to hear and you want to memorize it, right? So that you can use it again. Người học sinh học ở trường học á, bỏ tiền nó học á, thì tiết tiền. Okay? Là nghe một cái là phải nhớ chứ không thôi uổng. Rồi sau này. See the students, they're cheap. Since they pay for the coursework, so if they hear this, I've got to memorize it. Otherwise, I would have wasted my money and my time. And it makes sense. It makes a lot of sense, okay? Because that's the nature of worldly knowledge. You need to memorize it. Transcendental knowledge, you know, but you let go. Okay? Then you know a lot more. Then you biết nhiều hơn. You know a lot more. Why is that? Nghe đi qua nào. Nếu mà nghe, yes. Because I forgot. Good. I can think. Excellent. Oops. I knew it. Well, I think it's you know by how you respond to people around you. You don't know how long it took me to understand this point. Listen to the talk, but don't listen. Hồi trước thầy nghe câu đó hoài mà thầy thắc mắc lâu quý vị có thể tưởng tượng được. Nghe thôi, đừng có suy nghĩ. Mình có thắc mắc hỏi tại sao kỳ vậy? So if you give everyone a test, if you don't pass, they have to go out. So you have to memorize. Yeah. You. Just make it like you have a lecture on Saturday and Sunday, then so after a month, take a test. Yeah, it's different. The world has a rule, you know. Tại sao mình nghe mình không được suy nghĩ? Cái đó rất là quan trọng. Why is you here? You should not listen. You should listen, but you don't think. Tại sao như vậy? Why is that? Biết không? Tại sao vậy biết không? I assure you, I didn't prepare for this talk like this tonight. Tối nay thêm thầy soạn cái bài này mà bỏ 3 tiếng đồng hồ soạn bài này chứ quý vị nghe không? Tại cái gì ngập nhầm nhìn mặt cái vị thấy ngơ thầy phải giảng cho nó rõ thôi. The reason I go this deeply into this because I see all these Now we have wasted your
your time. Như vậy phí thì giờ quý vị ta phải giảng với quý vị mà đi mà nó như cũng được đi. The 2 hours it's okay at least. I didn't waste my time. Tại sao như vậy? Tại sao mình nghe thôi mình không được suy nghĩ? Tại sao như vậy? Why is it? Chỉ nghe thôi, đừng có suy nghĩ. Tuyệt đối không suy nghĩ. Nghe thôi. Just listen. Don't think. Absolutely don't think about it. Don't think about it. Why is it? Tại sao vậy Khoa? Because you repeat many times. They listen and we think, but you repeat many times. Later, No. From now on, we charge you entrance fees. Tức là về sau mỗi lần vào nghe pháp phải bắt ông trả tiền. Tại sao? Ông này khôn lắm, ông nói tại mình nghe pháp mà miễn phí mà cái mặt mỗi lần mình tới mặt cái gì rồi mặt cái ngơ đừng phải nói lại. Khôn, cái này quá khôn. He says he's too smart for his own good. He says because the lectures are free, therefore every time I come in I pretend not to understand, then he has to repeat it. Too smart. Mô Phật thầy, con nghĩ mỗi việc mình nghe xong mình cứ suy nghĩ hoài, tính hoài phiền não nhiều thôi chứ không có giúp gì cho mình. That's one reason. The more you hear, the more you think about it, the more effective it becomes. Suy nghĩ, không có phiền não. Tại vì năm cái thức của mình là mắt cái thân của mình, đó là mình nhiều đời nhiều kiếp mình sử dụng nó bằng cái phân biệt, bằng cái tham lam. Bây giờ nếu mình dừng lại thì mình thuần hóa nó thì nó chuyển thành cái trí, không phải mà phải nghe, phải nhớ những cái thức nữa. Nó trở thành tự động, nó có cái khả năng khác lớn hơn nữa. Không còn phải dính mắc như cái thức đầu, mấy cái năm thức đầu là suy nghĩ. Lý thuyết của ông chưa làm tới mà nói tầm bậy tầm bạ, nói sách không à. He says that if you stop thinking, then your consciousness becomes wisdom and so on. So on. So that's theoretical. You haven't done it yet, so you don't know what you're talking about. I don't buy that. Nói phải có, mình phải biết họ nói nó sách nó vỡ thầy không tin. Chừng làm xong rồi thì nhìn mặt thấy làm được rồi thì tin, chứ còn người nói như nó sách nó vỡ thầy nói cái người là chỉ dùng từ điển tra thôi chứ còn chưa hiểu cái ý nghĩa đó. Yeah. So if I try to think what I need to think, so what happened? What happened? Yeah. When you teach me, right? I only think what I need to think, and other things. Yeah. Let it out. I let it go. I only think at some point, I think that's important to me, something like that. That's my way. I don't know. Not bad for a student. Yes. You don't need to think because you know that it's true by intuition. Oh, I have another one. Not bad. Yes? It just becomes a part of you, so you don't have to think. It's physical. Nó giảng gì với sợ cái gì vẫn nghĩ chưa ra. Trời nó dễ nhưng mà it's so obvious you don't even see it. Yes sir. I want to think because I want my mind, my brain to exercise. Okay. I have to exercise. Yes. It's very good to think exercise your mind. Okay. Yes. Vậy bạch thầy, nếu mình nghe và mình suy nghĩ là mình phân biệt, là còn luôn là sống trong vọng tưởng. Okay, cũng đúng. Yes, anyone else? The Chinese have to say. The Chinese where the Pure Land Dharma door came from. Cái pháp môn tịnh độ từ bên Tàu tới đó. Họ nghĩ ra sao? Huh? Yes. Nghĩ ra người Tàu chúng tôi nhường mấy người khác. Yes. I think your point is Therefore you are. It means you are listening to the writing, so you don't need to thinking. That's very good. That's what Mireille is also saying. You guys copy each other. Yes. Wisdom is already inside you, so if you hear, you don't have to think. Yeah, that's what the book says. The Buddhism.
It's true, but you haven't done that yet. So I don't believe that you understand what you're talking about. That's my problem. You say something and you recite a book, say something, and I say, look at you and say, wait a minute, you don't know what you're talking about. It's someone else's words, it's not you. Right? Cái bài quý vị phải tự làm, phải cái tên là Hòa, chứ đâu có nói cái này tại vì ông thầy kia, người kia nói này nọ, sư tổ kia nói, nó là vẫn chưa đúng. Yeah? Any wise words? From now on, we teach Hinayana. Từ trời về sau thầy chỉ dạy tiểu thừa thôi. I teach Hinayana, feel like thầy chỉ dạy tiểu thừa tịnh độ thôi. Yes. You don't need to think about it for it to register in your eighth consciousness. It's just like you heard it from me before. You're just like a recorder. You remember everything I tell you. Ông này kinh hoàng luôn. Nói gì là ông nhớ đó. Nói như con vẹt vậy luôn. Scary. What's the matter with you? How can you remember everything I say? Sao mà bất cứ thầy giảng cái gì mà giảng một lần rồi ông nhớ, không bao giờ ông quên hết. Kinh hoàng. This guy is scary. I have to say it once. He never forgets. Man. Master, isn't that good? That means that you are the right master for him. Yeah. And he's exactly the same. Remember you give the example when you believe. Then I can't lie anymore. Thì nó lie được đấy. It's horrible. You take one weapon out of me. I do lie. Just in case you wonder. I do evil things. I lie. But you're not supposed to. You know, yes. Này, thầy đang giảng từ 1 tới 10. I'm explaining, I'm telling you a story from 1 to 10. And you think about 2. I keep on talking. How can you hear number 3, number 4? See? What happens when you think, you stop listening. Thầy đang kể 1, 2, 3, 4. Khi mới 2 một cái thì để suy nghĩ tới 2 là cái gì ha? 2 là cái gì? Làm sao mà quý vị nghe được 3, 4 được? Dễ sợ không? Là quý vị không còn học nữa, không còn tiếp thụ nữa. That you stop learning. Because when you think, it doesn't register anymore, my friend. I told you a lot of things, but not this one. When you think, you block the registration. As I say 3, you can't even say 3. Here 3. That's what's amazing about the processing, the mental processing. You stop registering. Lúc mà quý vị ngồi suy nghĩ một cái là mấy cái giác con mình nó đóng lại hết. Nó không còn học nữa, không còn tiếp thu được nữa. Dễ sợ không? Tai nó ù, nó tức không nghe nữa. Hồi đó còn học trong trường, hồi mình học high school cũng vậy đó. Một cái từ thầy ông giảng mà ông đang giảng mình cứ ngừng mình nghĩ đó, không đi nữa mình lóc. Nó hỏi Cái gì vậy? Cái lớp là học xong cái gì? See? You do it all day. Every single day. And you don't even realize it. Quý vị thấy cái lỗi lầm quý vị cả ngày cả đời quý vị làm như vậy mà không biết mình sai nữa luôn nữa. Trời đất ơi. Okay. I would teach Taoism from now on. You don't even worthy to learn Hinayana. Trình độ quý vị thấp đến độ thầy sẽ dạy đạo giáo cho thầy không dạy, thầy không dạy tiểu thừa nữa. Trời ơi, dở quá. Isn't it amazing? Habit, thấy cái thói quen nó dễ sợ, nó khó tem. Mình cứ làm nhiều hoài thành mình thấy cái gì nó ra sai hết. See, you're so used to doing it every day, every single time. You just see nothing wrong with it. Nothing wrong. You see that? Bởi vậy cái thói quen nó dễ sợ. Ông thầy mà chỉ quý vị thấy, không có thầy chỉ quý vị thấy không được. This is why you need a teacher. The teacher says, see, you've been doing that. You can't even tell.
Phải không Khoa? He'll think about it. It writes some poem, it's not write some poem. Yes. You process what you hear. Right? It's my behavior, so I need to process what I hear. He's thinking about it. Con nhớ hồi đó con học trong trường á, ông thầy cũng nói mình nấu cái nồi nước, cái nó cho 1000 calorie, mà cái nồi nó hấp thụ hết 200 rồi, thành ra cái nước nó còn 8.800 thôi. Chữ hấp thụ con cứ ngồi suy nghĩ hấp thụ ta dễ mà con không biết gì hết. Cuối cái lớp 2 tiếng ngồi ra không biết thầy dễ, giống thầy mới nói, block lại. Cứ ngồi suy nghĩ chữ hấp thụ là sao? Thành ra muốn học trong trường đó, người học trò khôn đó. Con bị dạy học trò con cái sau này. Người Việt Nam mình khôn lắm, là bắt đi học lớp hè trước, bắt nó học trước, rồi vào nó nghe, chỉ còn nó nghe, nó không thèm nhớ, nó không thèm suy nghĩ, tại nó nghe rồi. That's the wrong way. I don't like my church. I didn't like them. Tại vì vậy, thành ra khi mà ông thầy ông giảng đó, ông thầy không giảng trong sách đâu. Ông thầy giỏi không giảng trong sách đâu. Hiểu không? Coi cái hiểu cái ý của thầy nói không? Nếu con biết cái bài đó rồi á, con nghe thì con nghe hiểu cái ý của ông thầy đang giảng về cái phần đó mà trong sách không có. Con mới thu thập được. Còn nếu mà con mà chưa bị sửa soạn trước á, mà nghe á, ok, thì con sẽ chụp, con sẽ process, rồi con mất cái lời, cái ý của mình, mất cái ý của ông thầy. Thành con không hiểu được cái ông thầy, con thầy học được ông thầy giỏi, ông thầy giỏi nhiều là đi chịu khác chứ. Dạy bạn hiểu. Hiểu chưa? Mình học trò giỏi phải như vậy, học trò dở thì không nói gì. See? I know it. This point you're right. I process step by step, so I know it's right. So when I hear that, I will process. Because what happens is that, did I explain it in Vietnamese or English? I forgot it. I talked to you Vietnamese. Thank you. What happens is that if you prepare the lesson, if you know about the lesson already, that's why in Asia they send these kids to summer school, they learn about math, physics and all those things. Okay. So school is all year round for them. And they don't realize the big advantage of doing that. All the parents did that. They look at it as cramming, but it's not supposed to be cramming. It's supposed to be exposing them to that concept first. Okay? So that when they go to school and go to class and listen to the same topic, okay? They know about the topic before, so now they can absorb what the teacher is trying to explain to them outside of the topic. So that's why great teachers look at you and say, oh, you're processing. You still don't get what I'm talking about. I'm not going to teach you anymore. You see that? You lost. Because you're still processing. When you don't think, and because you recognize all that already, now you understand the final points of a lesson that the great teachers are teaching you. That goes to anything you study, arts, medicine, mathematics, doesn't matter. The great teachers is always trying to give you a tip, give you some pointers, and you miss them completely because you're processing. You're sitting there, oh my God, what is he talking about? What is he talking about? Thì cái giáo dục cái giáo Á Châu mình có cái hay, có là cái trí huệ người Á Châu mà thọ, tại vì trong thời gian qua cái người ta quên hiểu bậc cha mẹ quên hiểu, không hiểu được cái dụng ý của đó, bắt nó học trước, ok, để cho nó quen, để vào nó bớt suy nghĩ.
thành học trò giỏi chỗ đó. Học trò giỏi không phải là nó nhớ nhiều. Học trò giỏi là tại vì nó lắng tai nó nghe mà nó không suy nghĩ, thành nó hiểu được cái lời dạy cao siêu của ông thầy. Mà ông thầy giỏi đó nhận ra ngay lập tức sẽ chọn nó mà dạy. Okay. The great students, they don't think, they sit there. Even if they don't prepare, they sit there. Nhưng học trò giỏi đó, nó ngồi thôi, không làm gì, không suy nghĩ, không thèm nhận ra ngay. Còn học trò mà dở là nice. Mấy học trò dở là thầy giảng xong một câu vậy thôi. Phải không? Pháp sư giảng hay quá, phải vỗ tay chứ, không có gì kỳ gì dữ vậy. Okay? I think it's quite so. The professional student is so. Cái ông trò này tin hả? Okay? Anything else? It's all that. It's just knowledge. Cái đó là cái tri kiến thôi. Cái quan trọng, biết cái quan trọng của cuộc đời mình. The most important thing is again, we've been talking about that for the last couple of nights. There is the biggest issue, biggest problem, worth solving is the death issue, birth and death. Thì cái vấn đề quan trọng lớn nhất, quan trọng nhất, không cần biết giàu hay là nghèo. I don't care you are rich or poor. I don't care if you're young or old. Không cần biết cái già hay là trẻ. I don't care if you're man or woman, đàn ông đàn bà, không quan trọng. We all have to face that final test, death. What are you going to do about it? You do it right, you ascend. You do it wrong, you fall for a long time. Nên ra cái việc mà trước sau mình cũng phải phải nhìn cái tử thần, cái biết mà đúng với sai, cái này nọ của người ta là không phải chuyện của mình. Okay? Whether you see someone is good or bad and or right or wrong, that's only your ego speaking, demanding attention. The biggest issue is the fact that in time you die. Okay? Could happen any day, or eventually it's going to happen. And then what? And then what? You don't know. That's why you've been like this. You've been revolving all this time. You see, you're so smart. You're so sure of yourself. You keep on revolving the wheel. You forgot that you went to the house. Quý vị thấy không? Quý vị cứ tìm vẫn chưa giải quyết xong vấn đề này, thành ra quý vị cứ vẫn luân hồi như thường, vẫn chạy lên chạy xuống, đi lên quả trời để chạy xuống địa ngục, rồi xong làm khói người, xong đi học tịnh độ, xong rồi đi luân hồi tiếp. And then you go and learn chant, and you learn meditation, and you learn recite the Buddha's name, and you still revolve in the wheel. Okay, you still haven't solved it yet. Vẫn chưa giải quyết xong như thường. That's a big problem. That's the biggest challenge. Cái đó là cái khó nhất, cái vấn đề mà lớn lao nhất, mà khó giải quyết nhất, mà quan trọng nhất. Okay? Questions? Sư cô thắc mắc gì không? Cô bây giờ thấy khỏe không? Có vài ngày mới thấy khỏe ru rồi. Ngồi không ngủ gật nữa. You know, this is woman. Her health improved after a few days, 2 days. She doesn't doze off anymore. Lúc trước ngồi ấy mà. Phải không? Chúng số rồi khỏe mà được thầy. At her age, lúc mình sức mình yếu đó, lúc mình lớn tuổi sức mình yếu, ngồi cái chịu rồi là phải ngủ gật à. Thấy cái trước sư cô mới tới là cứ ngồi khoảng chừng 10 phút cô ngủ gật ngay lập tức. I noticed when she first came, after 10 minutes or so, she dozes off.
hết sức. Tại sao vậy? Ngồi nghe, lắng tai nghe có đúng không phải? Why is that? She gets exhausted after 10 minutes because she says, I don't know about this, I don't know about that, oh my God. Ông thầy giảng kỳ quá. It doesn't sound familiar to me. Mà cứ ngồi mà lắng tai nghe mà lại chịu không nổi 10 phút là hết hơi. Bây giờ cô bắt đầu cô chuyện xong nói ông này ông nói gì nói quá thôi, mình nghe cũng vậy thôi. Now she says, I don't care what he talks about anymore. Phải không cô? Bớt suy nghĩ không phải không? Nói rồi không nghe. Nói không nghe. Càng suy nghĩ càng chết sớm mà vẫn không tin như thường. I tell people that the more you think, the quicker you die, but no one believes you. But you don't think you die sooner. I know someone, her nephew died when he's younger than you. Got into a car accident. Yeah. Got killed. Could happen to any of us. Are you prepared for that? You drive, don't you? That point, I don't want to think. I just want to think. You're right. Yeah. I didn't hear it. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Bữa nay là bữa tịnh độ, có ai có muốn thầy nói gì về tịnh độ, có thắc mắc gì về tịnh độ, hỏi anh câu trước khi mình đóng cửa. So this today is about Dharma talk on Pure Land. I don't know how we got into not thinking all that thing. Actually, it's higher form of Pure Land. Quý vị đừng tưởng thầy không nói chuyện tịnh độ đâu. Quý vị tu niệm Phật mà đàng hoàng là hiểu cái chuyện đó ngay. If you recite the Buddha's name right, you should understand it already. Yes. Cái suy nghĩ nhiều quá thì mệt mỏi cho mình quá. Hai cái đó là sao thầy? Mình phải suy nghĩ, lúc mình cần phải suy nghĩ chứ. Mình đang làm việc mà không suy nghĩ sao mình làm việc được? Mình đang học mà không suy nghĩ sao mình học được? Đúng không? Phải có suy nghĩ. Mấy người lẫn nó đâu có suy nghĩ gì đó, nó không biết gì hết trơn. Cái suy nghĩ là lúc mình cần đó, mình nên suy nghĩ. Cái quan trọng cái việc tu đó, là để nhận diện ra khi mình không cần đó, thì mình tập không nên suy nghĩ. Chứ không phải là mình, nếu quý vị mà không suy nghĩ thì quý vị chết rồi. Làm sao mà sống được? Làm sao mà làm việc? Làm sao mà giao tế với người khác? Đúng không? Cái khó, cái tu, cái vị tu niệm Phật, cái tu thiền để mà tập nhận ra lúc mà mình có cần suy nghĩ là không cần suy nghĩ. Cứ mình không cần suy nghĩ, mình có thể không suy nghĩ được không? Cái đó là một cái tài năng rất là quan trọng trong cuộc đời của mình. And she says, so now I don't want to think, but there's so much work. And I said, so what to do? I said, you're supposed to think. What are you talking about? You must think. How can you not think when you work? It's nonsense. You must think when you work, right? You must analyze. You must plan. Okay? You must daydream. That's part of your work. Because otherwise they don't pay you not to think. Remember? Right? I'd be pissed off if I pay you and say, no, I'm very good. I don't think about these things. Okay? You have to think because it's required of you, because you get paid to do that. It's part of your retribution. You have to think. Okay? Cái nghiệp của mình nó bắt mình phải suy nghĩ. Cái việc không suy nghĩ không được. Okay? But you learn to meditate, you learn to recite the Buddha's name in order to be wise about it and recognize when you're not supposed to think.
And when you're not supposed to think, like when? Like driving. When you're driving. Do you think when you're driving? Yes, you do, don't you? Walk in the bathroom. Do you think when you walk in the bathroom? Yes, you do, don't you? You have the urge to go do your civic duties, and yet you're thinking about something else, right? Your mind is always thinking. Cái tâm mình khi nào nó cũng suy nghĩ hết đó. Mình tu, mình tập, mình nhận ra mình không cần suy nghĩ. Lúc mình cần, mình không suy nghĩ. So you develop the skills through meditation, through reciting Buddha's name, to recognize that you don't want to think at the proper times, and you train yourself to stop thinking. That's what this is about. This is why we're doing this. You recognize the timing. There's a time to think, there's time not to think. But you can't do that right now, do you? You're thinking all the time. Why? Because you're proud of it. I'm smart. I know everything. I'm planning. Well, you don't realize that it's not really thinking. It's actually, you don't realize it's worries. Quý vị cứ suy nghĩ liên miên là tại sao vậy? Tại cái không phải cái thói quen không, thiệt ra là cái việc quên rằng là cái suy nghĩ đó thiệt ra là cái lo âu, chứ không phải là suy nghĩ đâu. Quý vị chỉ lo sợ thôi, không cần thiết. It's not necessary to worry so much. If they love you, they're going to love you no matter what you do. Okay? No matter what you think, they still love you. They still like you. Why think about it? Okay? All right. Any questions? Dạ, bác thầy, như vậy thì lúc mà mình làm công việc nhà, ví dụ như là đặt rau, chén, lúc đó Tuyệt đối không được suy nghĩ. để ý vào cái việc làm hay là mình Tuyệt đối không được suy nghĩ. Lúc đó đang làm, đang lặt rau đó, lúc đó mình quay thì mình đang suy nghĩ, mình chặn lại. Thấy cái thói quen dễ sợ không? Mình đang suy nghĩ. Làm rau làm cái gì quan trọng được phải suy nghĩ. Làm rau. You're washing dishes. You're thinking, aren't you? When you wash dishes, you think. Okay? You brush your teeth, you're thinking, aren't you? Why? What's so important that you must think about when you're brushing your teeth? You should be thinking about your toothbrushing, not think about, the price of tea in China. Cái đó là tại vì quý vị chưa học niệm Phật cho đúng đó. Cái người niệm Phật dạy đó là đúng lặt rau đó, là mình quen cái thói mình suy nghĩ, thành mình niệm Phật trong lúc lặt rau để mình không suy nghĩ. Thành cái pháp môn niệm Phật nó rất là hay chỗ đó. Quý vị bất cứ làm cái gì nhớ lại cái hồng danh của Phật. Nam mô A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Thì tự động khi quý vị làm như vậy, tập là cột cái tâm vào cái chữ A Di Đà Phật ngày đêm. Ok? Rồi khi mà quý vị mà đang niệm như vậy, cái đó tuyệt vời với pháp môn chỗ này. Con nhớ chuyện đó. Làm việc cũng vậy, lái xe cũng vậy, cột vào cái chữ A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Rồi khi mà bỗng nhiên quý vị niệm như vậy, lúc mà quý vị cần bỗng nhiên cứ nhớ phải cần làm gì, lúc đó suy nghĩ xong rồi, làm xong rồi, A Di Đà Phật tiếp. Pháp môn A Di Đà Phật nó tuyệt vời vậy đó, thôi vì chưa biết dùng công thôi. Cứ ngồi suy nghĩ không, tôi muốn cái này, không biết cái này, muốn biết cái kia, tôi muốn làm cái này đúng, tôi muốn được cái này, không được cái kia. Đó là suy nghĩ. Ok? Tham lam, lo âu. Còn cái này mình niệm A Di Đà Phật. Thành lúc mà mình đang làm việc đó, ok? Thì tự động mình sẽ ngừng niệm A Di Đà Phật, mình làm việc xong một cái rồi. Ok?
Mình thấy được cái vấn đề mình cần giải quyết, mình suy nghĩ giải quyết xong rồi mình niệm Phật tiếp, hiểu chưa? Cái đó là cái cách sống đó, cái đó là Phật giáo, đó là Đại thừa đó, đó là niệm Phật đó, chứ đâu phải cái vị tới đây mới niệm Phật đâu, tới chùa mới niệm Phật là chết rồi. So what happens? I teach them about the Buddha recitation Dharma door. You know, like when you washing dishes, when you cooking, when you are doing your brushing your teeth. Okay. The Dharma door, the Buddha recitation, you should be reciting Buddha's name. Okay. And if you do that, you create a habit. Instead of thinking, you recite Buddha's name, because you're thinking about the Buddha's name anyway. Instead of thinking someone else, about something else. Okay? It's called using poison to cure poison, to deal with poison. Okay? So you're so used to thinking, so you recite the Buddha's name. You think about the Buddha's name. Okay? And then if your mind becomes so well trained, then at work, when you need to think, you naturally will stop and think and process it. And then when you're done, you go back to the Buddha's name. See? So you don't have to be a level person. You can be a normal person and recite the Buddha's name and be happy. Okay? So we learn from people, this is what we train to do, but they don't understand it yet. Okay? You train to recite the Buddha's name all day. Especially in a week like this. You recite the Buddha's name constantly. Okay? And naturally, as you walk, and you realize, oh, I got to do this, do that, do that. You naturally do all those things. You don't have to worry. You still remember the most important things you need to do without thinking about it. Okay? Yes, sir. Also, it sometimes seems like your concept of thinking is very broad. Like when I was cleaning something the other day, and you said I'm thinking too much about it. But I wasn't consciously thinking about anything. I was just trying to clean the thing, but I was putting too much mental effort into it, or I wasn't thinking, okay, now I'm gonna scrape this thing, I'm gonna clean that, or there was no conscious thoughts about cleaning. But I could sense that maybe it's just like I'm putting too much energy into it. I should just keep my energy back here. Yeah, why do you spend so much mental energy thinking about cleaning like that? But you should be like this. But I'm not aware of That's all you need. No processing. But in my experience, it doesn't, I don't feel like, I'm not aware of thinking, but it's just like... It's a habit. You think you're not thinking, actually you're focusing. I'm just putting too much energy into it. And that's still a form of thinking. That's why you should recite the Buddha's name instead. Okay. Anything else? Có ai thắc mắc gì khác không? Okay, and time is up. Hết thì giờ rồi. Let's stand up and you need to go, you need to go. We wrap it up.